anh cảm thấy anh ơi, anh cảm thấy dịch vụ của Long Giang như thế nào ạ? Long Giang phục vụ rất là tận tình, tận tâm, chu đáo, làm việc với chất lượng tốt, kết quả tốt, lắp xong máy móc thì chạy êm, tiếng nổ êm. Mọi người sửa chữa thì hãy gọi điện cho Long Giang tư vấn và được phục vụ. Anh chấm điểm dịch vụ của Long Giang bao nhiêu trên 10? Nếu mà chấm điểm thì chấm điểm 10 trên 10. Đây chuyên sửa tất cả các loại xe như xe đầu kéo, Volvo, xi chác 380, xi chác 440, xi chác 460 và các dòng xe ben, xe tải thùng. Nếu mà mọi người muốn sửa chữa thì liên hệ Long Giang để tư vấn.